Keo ông xịt họng Phendobi. Tại sao nhất định phải có Phendobi trong đại dịch Covid? Xu hướng sử dụng kháng sinh tự nhiên của người Việt. Keo ông dạng xịt Phendobi hỗ trợ giảm ho, đau họng và tăng cường sức đề kháng, cải thiện hệ thống miễn dịch tự nhiên của cơ thể đến từ châu Âu. Keo ông là một hỗn hợp nhựa tự nhiên được sản xuất bởi ong mật từ các chất được thu thập từ đồi cây và nhựa cây. Phần keo này được đun để xây tổ, lắp kín khoảng trống nhỏ. Ngoài ra, keo ông còn có công dụng như chất kháng sinh tự nhiên, chống vi khuẩn, nấm mốc và lây lan bệnh dịch nguy hại trong tổ ong. Vì vậy, nó có hoạt tính kháng virus, kháng khuẩn, kháng nấm, chống oxy hóa, chống viêm, chống ung thư và có thể thúc đẩy hệ thống miễn dịch. Y học hiện đại coi keo ông là liều thuốc kháng sinh tự nhiên hoàn hảo nhất bởi qua nhiều nghiên cứu, các nhà khoa học đã chứng minh keo ông có tác dụng tương đương sự phối hợp 4 loại kháng sinh là benzyline, streptomycin, neomycin và tetraline. Keo ông bao gồm nhựa, balsam 50-70%, tinh dầu, sáp 30-50%, phấn hoa 5-10% và các thành phần khác là axit amin, khoáng chất, vitamin A, phức hợp B, E và các chất hóa học sinh học có hoạt tính cao được gọi là bioflavonoid và các hợp chất thơm khác. Keo ông cũng đã được ghi nhận là có thể hỗ trợ chống ung thư, chống oxy hóa. Bên cạnh đó, flavonoid là hợp chất thực vật nổi tiếng có tính kháng khuẩn, kháng nấm, kháng virus, chống oxy hóa và chống viêm. Đã có nghiên cứu báo cáo cho thấy việc sử dụng keo ông trong điều trị nhiễm virus và có thể được sử dụng để điều trị loét dạ dày. Những ưu thế của keo ông đang được ứng dụng phổ biến. Keo ông được sử dụng phổ biến ở nhiều nước trên thế giới, song ở Việt Nam còn nhiều người chưa quen thuộc sản phẩm này. Keo ông được xem là an toàn khi sử dụng ở liều thấp, với những thành phần kỳ diệu ẩn chứa trong mình. Keo ông phổ biến với các ứng dụng như giảm viêm họng. Keo ông được sử dụng phổ biến trong các bệnh viêm cấp và mãn tính ở miệng, viêm đường hô hấp, tăng sức đề kháng. Các nhà khoa học đã chứng minh trong keo ông có những hoạt chất kháng sinh tổng hợp tự nhiên như chất streptomycin, chlorsalin, chloramphenicol, rayine và polymyxib. Các nghiên cứu thực hiện trong môi trường ống nghiệm trên 15 chủng vi khuẩn lâm sàng thường gặp trong nha khoa cũng cho thấy keo ông chiết xuất có khả năng chống vi khuẩn, làm ức chế sự tăng sinh tế bào của vi khuẩn, chống oxy hóa. Keo ông có khả chống oxy hóa cực kỳ hiệu quả, bởi các flavonoid có trong keo ông có tác dụng chống lão hóa rất tốt và vượt trội hơn rất nhiều so với vitamin E và vitamin C. Keo ông xịt họng Phendobi được sản xuất tại Tây Ban Nha, tiêu chuẩn châu Âu với thành phần tự nhiên, không tác dụng phụ, dạng xịt họng tiện dụng với hương vị ngọt nhẹ tự nhiên, thích hợp cho các bé nhỏ. Thành phần: keo ông kháng virus, kháng khuẩn, kháng nấm, chống oxy hóa, chống viêm, chống ung thư và có thể thúc đẩy hệ thống miễn dịch. Mật ong làm dịu lông đàm và chống ho. Có xạ hương hỗ trợ tăng cường khả năng chống chịu của đường hô hấp đối với virus, vi khuẩn, hiệu quả trong giảm bớt viêm của cơ thể khiến đờm sinh ra ít hơn. Vitamin C tăng cường khả năng miễn dịch, giúp nhanh lành vết thương hoặc sưng viêm. Công dụng: giúp giảm ho, làm dịu họng, giúp giảm viêm nhiệt miệng, nướu, nhai chu, mảng bám trên răng. Đối tượng sử dụng: người lớn và trẻ em trên 2 tuổi, người bị ho, đau rát họng, viêm họng, nhiệt miệng, người bị viêm phế quản, viêm khí quản do cảm lạnh, người bị loét miệng, viêm đuốt răng, có mảng bám trên răng, hơi thở hôi, người phải nói nhiều, nói lớn, giáo viên, ca sĩ, MC, dược sĩ. Xuất xứ: Tây Ban Nha, nhập khẩu và phân phối tại Việt Nam, Công ty cổ phần Dược phẩm Duy Tân. Sản phẩm được Bộ Y tế cấp phép lưu hành. Sản phẩm này không phải là thuốc, không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh. Sản phẩm được các bác sĩ nhi, tai mũi họng tin dùng. Được đài truyền hình HTV1 đưa tin về keo ông xịt họng Phendobi. Mua hàng chính hãng ở đâu để tránh mua phải hàng giả, hàng kém chất lượng? Khách hàng có thể bấm vào link màu xanh bình để dưới phần bình luận hoặc mô tả video để đặt mua online. Hiện tại giá keo ông xịt họng Phendobi là 297 đồng, ưu đãi ngày hôm nay giảm giá hấp dẫn khi mua combo 2 hộp. Các bạn hãy nhanh tay đặt mua nhé. Phendobi đẩy lùi viêm hô hấp trên cùng kháng sinh tự nhiên. Theo thống kê mới nhất của Tổ chức Y tế Thế giới WHO công bố vào tháng 5 năm 2018 đã cảnh báo 90% dân số thế giới đang hít phải không khí bị ô nhiễm mỗi năm. Có khoảng 7 triệu người tử vong do khói bụi. Đặc biệt, có khoảng 1,7 triệu trẻ em trên thế giới tử vong do tiếp xúc với không khí ô nhiễm. Báo cáo chỉ số chất lượng môi trường EPI được thực hiện bởi Đại học Yale, Mỹ đã nhấn mạnh Việt Nam nằm trong nhóm 10 nước ô nhiễm nhất thế giới. Các chuyên gia y tế đã khuyến cáo rằng nguồn không khí ô nhiễm chính là nguyên nhân chủ yếu gây ra các bệnh lý về đường hô hấp nói chung và tai mũi họng nói riêng. Tại Việt Nam, bệnh lý này đang có tỷ lệ người mắc cao nhất trong cơ cấu 5 loại bệnh tật gồm bệnh hô hấp sinh đẻ và sau đẻ, bệnh hệ tuần hoàn, hệ tiêu hóa, bệnh nhiễm khuẩn và ký sinh, và có tỷ lệ tử vong đứng thứ hai, 16,9% sau nhóm bệnh thuộc hệ tuần hoàn. Hệ hô hấp của chúng ta được tính bắt đầu từ cửa mũi trước tới các phế nang trong phổi.
Trong đó đường hô hấp trên gồm hầu, xoang, mũi, họng và thanh quản là cơ quan tiếp xúc trực tiếp với không khí nên mọi điều kiện bất lợi của môi trường như bụi, nóng, lạnh, hơi độc, virus, vi khuẩn, đường hô hấp trên đều gánh chịu hết. Bởi vậy nguy cơ mắc bệnh viêm đường hô hấp trên chiếm tỷ lệ cao hơn so với các bệnh về hô hấp khác. Viêm đường hô hấp do nhiều nguyên nhân khác nhau, có thể do dị ứng với thời tiết, với các loại dị nguyên khác nhau trong không khí, trong bụi hoặc tác động của hóa chất, khói thuốc lá, thuốc lào do người khác nhả ra hoặc do vi sinh vật gây bệnh, vi nấm, vi khuẩn, virus. Hầu hết người bệnh thường không tự nhận biết được nguyên nhân gây viêm hô hấp, vì vậy theo thói quen thường sử dụng thuốc không đúng cách hoặc không hiệu quả. Đặc biệt cần lưu ý là chỉ có các bệnh gây ra bởi vi khuẩn thì kháng sinh mới có hiệu quả. Kháng sinh chỉ tiêu diệt hoặc kiềm hãm sự phát triển của vi khuẩn, chứ không có tác dụng trên các loại vi sinh vật khác. Vì vậy, để tránh tình trạng sử dụng kháng sinh không đúng cách, dẫn đến trường hợp kháng sinh, sau này người bệnh cần thông thái hơn trong việc sử dụng thuốc đúng bệnh, đúng liều lượng. Và cách tốt nhất là chủ động tăng sức đề kháng thông qua chế độ dinh dưỡng, tập luyện thể chất và các thực phẩm bảo vệ sức khỏe từ thiên nhiên. Keo ông xịt họng, Phenobie, đẩy lùi viêm hô hấp trên cùng kháng sinh tự nhiên. Keo ông có thể là yếu tố then chốt để vô hiệu Covid-19. Trong khi cả thế giới đang bị bao trùm bởi đại dịch Covid-19, các nhà khoa học ở khắp mọi nơi đang làm việc hầu như ngày 24 tháng 7 để cho ra đời một chủng vaccine hỗ trợ cuộc chiến chống lại loại virus thế kỷ này. Tuy nhiên, một vấn đề với vaccine mới là chúng không thể được sản xuất đại trà ngay lập tức trong khoảng thời gian ngắn từ 1 năm đến 18 tháng sau khi được tạo ra, vì chúng phải được trải qua những chứng minh lâm sàng cực kỳ nghiêm ngặt như trên động vật, sau đó là con người, để đảm bảo rằng chúng đều an toàn, hiệu quả tuyệt đối. Gần đây, các nhà khoa học đang bắt đầu chuyển hướng với những nghiên cứu tập trung vào keo ông, một loại thần dược từ tự nhiên có thể chính là chiếc chìa khóa vàng trong công cuộc vô hiệu Covid-19. 1. Các giá trị về sức khỏe tiềm năng của keo ông trong công cuộc vô hiệu hóa Covid-19 được y học thế giới công nhận trong nhiều thế kỷ, nếu không muốn nói là thiên niên kỷ. Keo ông vốn đã vô cùng nổi tiếng về đặc tính chống viêm, khử trùng hàng đầu và được ngầm chứng nhận bởi đông đảo các y bác sĩ nhiều thế hệ ở khắp nơi trên thế giới. Vào năm 2010, một kỹ sư hóa học thuộc Đại học Indonesia, ông Muhammad Salan, đã làm việc không biết mệt mỏi để hoàn tất một công trình nghiên cứu chứng minh được rằng trong quá trình kháng viêm, các tế bào trong keo ông sẽ tấn công trực tiếp vào tế bào gây bệnh, vô hiệu hóa chúng một cách chủ động nhằm thiết lập lại môi trường an toàn, vô trùng. Và kỳ diệu thay, trong nhiều báo cáo nghiên cứu gần đây từ chính tâm dịch Trung Quốc, cơ chế hoạt động của các tế bào keo ông gần như trùng khớp với cách thức lây nhiễm của chủng Covid-19 ở hệ hô hấp về mặt phân bào và tế bào, hay dễ hiểu hơn là cũng gần tương đương với hiệu quả hoạt động của một chủng virus khác nguy hiểm không kém, HIV. Cơ chế hoạt động của chúng đều là tấn công trực tiếp vào tế bào chủ, chia rẽ sự liên kết, vô hiệu hóa khả năng kháng cự và cuối cùng là loại bỏ hoàn toàn các tế bào ban đầu, thiết lập một trật tự mới. 2. Cơ chế tác dụng của keo ông có khả năng ức chế Covid-19 xâm nhập vào cơ thể người. Cách duy nhất để ngăn chặn sự lây nhiễm của virus chính là vô hiệu hóa khả năng gắn kết tế bào của chúng vào cơ thể vật chủ. Các nghiên cứu gần đây từ Trung Quốc đều gắn liền tới dự án N3, một dự án cho ra đời phân tử tổng hợp mang tên N3, có khả năng ức chế các dạng virus protease như HIV, Covid-19 tấn công vào cơ thể người, từ đó ngăn chặn khả năng xuất hiện thêm những ca mắc mới, cô lập nguồn lây nhiễm. Và gần đây, khi có cơ hội đọc được các báo cáo từ dự án N3, Muhammad Salan cùng các cộng sự đã ngay lập tức bắt tay thực hiện những nghiên cứu tương tự trên keo ông để chứng minh tầm ảnh hưởng của loại thần dược tự nhiên này đến Covid-19. Để giải thích rõ hơn về nghiên cứu này, chúng ta có thể hiểu nôm na rằng Covid-19 hay keo ông để đạt được hiệu quả tối ưu, chúng đều cần tiếp xúc và bám dính vào tế bào vật chủ. Do đó, kết quả của các thí nghiệm là đo lường được chính xác khả năng bám dính của chúng như một yếu tố tiên quyết. Tế bào keo ông có chức năng bám dính vào tế bào vi khuẩn gây bệnh, tiêu diệt từ bên trong vật chủ. Kết quả là phân tử tổng hợp N3 có giá trị bám dính âm 8,0, trong khi ở cả 3 mẫu keo ông mà Muhammad Salan cùng ekip của ông thực hiện đều cho ra kết quả lần lượt là âm 7,9, âm 7,6, âm 7,5. Các giá trị càng âm thì hiệu quả bám dính càng lớn, và trong chính lúc theo dõi được kết quả này, Salan đã phải thốt lên: mọi người ơi, nghiên cứu này thật sự có tiềm năng rất lớn. 3. Keo ông vẫn chưa phải là phương thuốc chính thức chữa Covid-19. Hiện nay, tình trạng đưa tin giả mạo về các loại vaccine hay thuốc chữa Covid-19 đang ngày một tràn lan trên Internet, các hội nhóm, mạng xã hội. Và bài viết mà chúng tôi cập nhật đến bạn ngày hôm nay là kết quả của những nghiên cứu không biết mệt mỏi từ các nhà khoa học hàng đầu trên toàn thế giới, nhằm sớm nhất có thể tìm ra lời giải cho đại dịch đang được xem là thảm họa toàn cầu này. Và tính cho tới thời điểm hiện tại, keo ông tự nhiên đang sở hữu rất nhiều tiềm năng và chức năng thú vị có liên quan mật thiết đến cuộc chiến khốc liệt sắp tới chống lại Covid-19.
Dẫn nguồn tin từ BBC, ông Muhammad Salam đã khẳng định với truyền thông rằng keo ong hiện vẫn đang là chủ đề nghiên cứu tập trung của các nhà khoa học khắp mọi nơi, tuy nhiên nó chưa phải là phương thuốc chính thức chữa trị Covid-19. Trong tương lai gần, nhằm tiết kiệm thời gian, có thể các nhà khoa học sẽ thử nghiệm nhiều hàm lượng keo ong nhất định nhằm bào chế ra một dạng thảo dược bổ sung cho cơ thể, giúp tăng khả năng chống chịu, bảo vệ sức khỏe của con người trước sự lây nhiễm, bành trướng của đại dịch. Cảm ơn các bạn đã xem video, nhớ bấm like, chia sẻ, đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé.